Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với kênh VN YouTuber. Các bạn thân mến, trong mấy năm gần đây, Nhật Bản đã tăng cường hợp tác quốc phòng với Việt Nam. Từ chỗ chuyển giao tàu tuần tra cũ, đến năm nay, tàu sân bay chở trực thăng lớn nhất của Nhật đã đi vào Biển Đông, ghé thăm Việt Nam và vừa qua cảnh sát biển hai nước đã tổ chức một cuộc diễn tập chung. Nhìn chung, những động thái này của Nhật cho thấy Nhật Bản đang đứng về phía Việt Nam và các nước nhỏ nói chung trong cuộc chơi với Trung Quốc ở Biển Đông. Vậy câu hỏi đặt ra là Nhật Bản có lợi ích gì không khi làm như vậy? Để tìm hiểu vấn đề này, mời các bạn tham khảo một số phân tích trong bài báo Hành động cân bằng tinh vi của Nhật ở Biển Đông, đăng trên tạp chí Lợi ích Quốc gia của Mỹ hôm 27 tháng 6 năm 2017. Các tác giả viết, quan hệ Trung Nhật từ lâu đã bị ảnh hưởng vì các tranh chấp lãnh thổ và hàng hải ở Biển Hoa Đông, cũng như các tranh chấp lịch sử về ký ức thời chiến tranh của Nhật Bản. Tình hình lại càng trở nên phức tạp hơn khi Nhật ngày càng tăng sự hiện diện của mình ở Biển Đông, trùng khớp vào nơi mà Trung Quốc đang tranh chấp lãnh thổ với các hàng xóm Đông Nam Á. Tàu chiến JS Izumo, tàu chiến lớn nhất của Hải quân Nhật Bản, hiện nay đang đi qua Biển Đông trong 3 tháng, ghé thăm các cảng ở Singapore, Indonesia, Philippines và Sri Lanka. Chuyến đi xuyên đại dương diễn ra ngay trước khi con tàu đang chuẩn bị tham dự một cuộc tập trận hải quân đa phương ở Ấn Độ Dương vào tháng 7, cùng với Hoa Kỳ và Ấn Độ. Hành trình của tàu Izumo biểu thị như một dấu hiệu cho các cam kết của Nhật đối với các đối tác Đông Nam Á và là một đáp trả rõ ràng cho những gì mà họ xem là cách tiếp cận hung hăng của Trung Quốc trên Biển Đông. Mặc dù không phải là một bên tranh chấp ở Biển Đông, Nhật Bản vẫn sẵn sàng để trở thành một người chơi chính trong vùng nước này, và có lẽ điều này sẽ làm tăng căng thẳng với Bắc Kinh. Với những mối quan hệ đã bị rạn nứt do tranh chấp quần đảo Senkaku ở Hoa Đông, và tranh chấp ấy chưa có dấu hiệu chìm đi, người ta có thể tự hỏi vì sao Nhật lại muốn tăng rủi ro bằng cách tăng sự hiện diện trong khu vực mà Bắc Kinh coi là quan trọng đối với an ninh quốc gia. Nhật Bản từ lâu đã quan tâm đến an toàn hàng hải và an ninh đường biển ở Biển Đông, nơi mà 90% lượng dầu nhập khẩu của Nhật đi qua. Là một quốc gia trao đổi thương mại hàng hải lớn, Nhật Bản đã thấy vận tải hàng hải là quan trọng như thế nào đối với an ninh quốc gia. Và các chính phủ kế tiếp nhau ở Nhật từ 1960 đến nay đã đầu tư rất lớn vào việc bảo đảm đường biển. Chẳng hạn, Nhật đã thành lập hoặc thúc đẩy thành lập các tổ chức hoặc hiệp định nhằm tăng cường an toàn hàng hải, như Hội đồng eo biển Malacca năm 1968 và Hiệp định Hợp tác khu vực chống cướp biển và các toán cướp vũ trang ở châu Á năm 2001. Tuy nhiên gần đây, động lực chính để Nhật Bản tham gia vào Biển Đông là các tranh chấp lãnh thổ với Trung Quốc và sự quyết đoán ngày càng tăng của Bắc Kinh trong lĩnh vực hàng hải. Tokyo nhận thấy sự tương đồng chặt chẽ giữa cách tiếp cận của Bắc Kinh ở Biển Đông và Biển Hoa Đông, dẫn đến mối lo ngại rằng những kết quả của Trung Quốc ở một vùng biển có thể làm cho Trung Quốc mạnh hơn ở vùng còn lại. Từ năm 2013, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật đã nói rằng phía Nhật Bản rất lo lắng tình hình ở Biển Đông có thể ảnh hưởng đến tình hình ở Biển Hoa Đông. Kể từ năm 2012, khi tranh chấp Biển Hoa Đông bùng nổ sau một sự cố liên quan đến một tàu đánh cá Trung Quốc và các tàu cảnh sát biển Nhật Bản, số lượng tàu tuần tra của Trung Quốc quanh quần đảo Senkaku đã đột ngột tăng lên. Thông qua tuần tra liên tục, với sự kết hợp sáng tạo của các tàu buôn, tàu đánh cá và tàu chính phủ, và các bước đi tăng dần nhằm bình thường hóa sự hiện diện của chúng, Trung Quốc đang áp dụng những chiến thuật vùng xám tương tự như chiến thuật họ đã làm ở Biển Đông. Quan điểm của Nhật Bản cũng đã thay đổi đáng kể, và kết quả là chính phủ Nhật tin rằng phá hoại cách tiếp cận của Trung Quốc ở Biển Đông sẽ dẫn tới các kết quả thuận lợi hơn cho Nhật ở Biển Hoa Đông. Ngoài sự hiện diện các phần cứng quân sự là điều dễ nhận thấy, chẳng hạn như chuyến đi của tàu Izumo gần đây, cách tiếp cận của Tokyo chủ yếu tập trung vào xây dựng năng lực quốc phòng của các nước Đông Nam Á và hợp tác quốc phòng với các nước này. Kể từ cuộc bầu cử Thủ tướng Nhật Shinzo Abe năm 2012, chính phủ Nhật đã làm sâu sắc thêm quan hệ quốc phòng với Việt Nam và Philippines, hai nước yêu sách chủ yếu ở Biển Đông. Ngoài việc cung cấp đào tạo quân sự và thực hiện diễn tập chung, Nhật đã chuyển giao thiết bị như tàu tuần tra và máy bay giám sát hàng hải cho cả hai nước. Tuy vậy, Nhật cũng thận trọng về phạm vi tham gia của mình ở Biển Đông. Ví dụ, trong khi Bộ trưởng Quốc phòng Tomomi Inada của Nhật ủng hộ hoạt động tự do hàng hải của Hoa Kỳ ở Biển Đông trong bài phát biểu tại Shangri-La, bà cũng kiềm chế không bình luận trực tiếp về khả năng tham gia của Tokyo với các hoạt động tương tự của Mỹ trong tương lai. Thay vào đó, các nhà hoạch định chính sách Nhật Bản đã cẩn thận đưa ra thông điệp của họ nhằm hỗ trợ các quốc gia trong khu vực và các nguyên tắc như tự do hàng hải,
tôn trọng luật pháp quốc tế càng nhiều càng tốt, mà không thực sự làm sâu sắc thêm cam kết quốc phòng của họ đến mức có thể ảnh hưởng đến lợi ích quốc gia của Tokyo. Ngoài ra, các quan chức ở Tokyo cũng biết rằng việc họ tăng cường hiện diện ở Biển Đông thông qua việc tham gia chiến dịch tự do hàng hải của Mỹ hầu như chắc chắn sẽ được Trung Quốc đáp lại bằng những căng thẳng ở Hoa Đông. Các bạn thân mến, theo những phân tích trên đây, việc Nhật Bản gia tăng hiện diện ở Biển Đông cũng như các hành động hỗ trợ cho Việt Nam, Philippines là nằm trong một chiến lược tổng thể của Tokyo nhằm làm giảm áp lực của Trung Quốc ở Hoa Đông. Như các nhà phân tích đã nói, Nhật Bản đã nhìn thấy rõ là nếu để cho Trung Quốc đạt được ý định ở Biển Đông thì sau đó Trung Quốc có thể tập trung toàn lực để giành lợi thế ở Hoa Đông. Do vậy, để ngăn cản Trung Quốc ở Hoa Đông thì khiến Trung Quốc sa lầy ở Biển Đông là một cách không tồi. Ngoài ra tôi nghĩ rằng có thể việc gia tăng hiện diện ở Biển Đông còn một lý do nữa là kể từ cuối nhiệm kỳ của Obama, Mỹ đã kêu gọi Nhật đóng những vai trò lớn hơn ở châu Á-Thái Bình Dương để đỡ gánh nặng cho Mỹ. Và đến nay, với việc ông Trump đắc cử, có lẽ sức ép của Mỹ với Nhật về vấn đề này nặng hơn, buộc Nhật phải có bước đi thực chất để không mất lòng Mỹ. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.